Chào mừng anh chị đã quay trở lại với kênh của em Hoàng Tool MKT giải pháp marketing online. Trong video này em sẽ hướng dẫn cho anh chị cách sử dụng phần mềm Tikval để cập nhật thông tin tài khoản TikTok, bao gồm đổi tên kênh, đổi ID kênh và các thiết lập liên quan theo cách chuyên nghiệp và an toàn và hiệu quả nhất nha anh chị. Trước khi chúng ta bắt đầu thì intro. Dạ vâng, mục tiêu của video này là giúp anh chị biết cách chuẩn bị dữ liệu, thiết lập phần mềm và chạy thay đổi hàng loạt cho nhiều tài khoản TikTok. Em sẽ chỉ rõ những giới hạn quan trọng, giải thích từng bước và xen vài ví dụ về cách thuật toán TikTok có thể xử lý những thay đổi này để anh chị có thể thao tác thực tế nhất có thể nha. Đầu tiên là có một số lưu ý mà anh chị cần để tâm tới, đó là tên kênh TikTok thì chỉ được đổi tối đa một lần trên một tuần nha anh chị. Và ID TikTok chỉ được đổi tối đa một lần trên một tháng. Tức là sao ạ? Tức là một tuần thì anh chị mới được đổi tên một lần, và một tháng anh chị mới được đổi tên ID một lần. Và một lưu ý nữa đó là tiểu sử bio tối đa chỉ được 80 ký tự thôi nha. Anh chị lưu ý tuân thủ những giới hạn này để tránh lỗi phần mềm cập nhật nha anh chị. Tiếp theo, trước khi bắt đầu sử dụng phần mềm bên em thì anh chị cần chuẩn bị gì ạ? Đầu tiên là em khuyên anh chị cần chuẩn bị sẵn một file chứa các danh sách tên kênh mà anh chị muốn dùng. Thứ hai đó là nội dung file nên là một tên trên mỗi dòng, không có dấu ngoặc kép thừa, không có ký tự không hợp lệ cho ID. Thì anh chị cứ nhớ là tên và ID thì chúng ta làm một danh sách thì chúng ta cứ mỗi một tên và mỗi ID thì chúng ta cách một dòng là được. Và ok, không lan man nữa thì bây giờ chúng ta bắt đầu vào thiết lập trên phần mềm nha. Đầu tiên thì bước đầu tiên đấy, khi anh chị vào thì anh chị tất nhiên là phải đăng nhập tài khoản của mình trước đã. Thì ở bên góc trái màn hình này có mục quản lý tài khoản này. Sau khi vào quản lý tài khoản đấy thì có phần thêm ở đây nha. Phần thêm này thì anh chị phải thêm một mục, đặt tên mục gì để nhớ là được. Anh chị cứ nhớ mục tên đấy là được. Sau khi thêm rồi, như em ở đây là em đặt tên là nick nha. Thì đây là tất cả những nick em đăng nhập thì em đều ở trong cái tệp này. Thì sau khi tạo được một danh mục rồi thì chúng ta bắt đầu thêm tài khoản. Thêm tài khoản thì có một góc phải, ở góc phải này có mục thêm tài khoản này. Thêm tài khoản thì anh chị sẽ nhập tài khoản ở đây và chọn danh mục. Ký tự định dạng thì anh chị cứ nhập ID TikTok và mật khẩu. Anh chị cứ nhập ID TikTok và mật khẩu thôi là phần mềm bên em tự đăng nhập rồi. Như em ở đây là em đăng nhập rồi cho nên là em không đăng nhập lại nữa. Thì em có đăng nhập 4 nick ở đây. 4 nick làm ví dụ cho anh chị ở đây. Và tiếp theo là khi mà chúng ta muốn thao tác để thiết lập lại tên và ID TikTok hàng loạt thì chúng ta có một mục chức năng tài khoản đây, anh chị bấm vào chức năng tài khoản và có một mục đổi thông tin tài khoản ở đây. Đấy. Thì khi mà anh chị bấm vào đây, anh chị có thể chọn tất cả các nick. Đấy, tất cả các nick. Sau rồi anh chị tích vào ô đổi tên. Anh chị bấm vào nhập tên và copy vào cái file hồi nãy em có nhắc ấy. Anh chị copy hết tên vào đây, mỗi tên một dòng nha, là anh chị bấm lưu lại. Nhớ là khoảng cách này thì anh chị nên để tầm 15 đến 30 giây, hoặc là anh chị có thể để hơn 30 đến 45 giây cho tránh TikTok nó đánh là mình chạy spam nha. Đấy, tích vào chọn đổi tên. Sau khi nhập hết các tên vào rồi, chúng ta bấm vào chọn đổi ID TikTok. Thì cũng nhập như tên thôi, chúng ta nhập vào đây và copy link ID của anh chị vào đây. Bấm lưu. Sau khi mà lưu hết tất cả rồi, nếu mà anh chị cần kết hợp ngẫu nhiên bật tùy chọn, đó là thì anh chị nên bật tùy chọn, đó là thiết lập khoảng số, ví dụ như là 1 đến 1000. Ở đây này, anh chị có thể kết hợp ngẫu nhiên này, 1 đến 1000. Về phần mềm ghép số ngẫu nhiên vào ID sẽ giúp tránh cho ID bị trùng lặp với anh chị. Và bước thứ 6 đó là thiết lập số luồng chạy đồng thời. Như máy của em thì em để là 4 luồng nha. 4 luồng thì khi anh chị bấm bắt đầu ấy, nó sẽ chạy 4 ô ở đây này.
chạy cả 4 nick hiện lên đây luôn. Nói chung là máy anh chị tùy vào máy anh chị thôi, cái này phần này thì tùy vào máy anh chị. Và tại sao là phải chọn số luồng như vậy ạ? Thì số luồng thì dựa trên khả năng CPU và RAM của máy. Anh chị có thể xem trên máy mình có số luồng là bao nhiêu. Nếu máy có 8 core và 16 bit thì chạy 10 đến 15 luồng có thể ổn. Nhưng mà để an toàn ấy, em thấy là nên bắt đầu với 2 đến 4 luồng thôi, là sau đó mình tăng dần. Để anh chị hiểu cái tác động của TikTok ấy và thuật toán của TikTok ấy, thì em có một số chia sẻ là thuật toán TikTok ưu tiên nội dung có tỷ lệ xem lại cao hơn, nên tên của anh chị nếu mà mang tính gợi nhắc ấy thì xuất hiện trong comment hoặc livestream có thể khiến người xem tin cậy hơn, tăng tương tác, có phần cải thiện cho phân phối video, và đặc biệt là cải thiện tính xác thực tài khoản nữa. Khi nhiều tài khoản cùng tên hiển thị có dạng user ấy, thì dễ bị coi là bot hoặc là spam. Thay tên dạng có tiếng Việt cộng chữ thường và số thì hợp lý, giúp thuật toán phân loại tài khoản đáng tin cậy hơn trong các hành vi như là comment hay là live seeding. Sau khi thiết lập xong rồi ấy, chúng ta sẽ, đây thì em mới thay đổi thôi nên là chắc là không chạy được, nhưng mà em cứ bấm bắt đầu cho anh chị coi nó hoạt động như nào. Đấy, sau khi mình bắt đầu thì nó sẽ hiện lên mục như này, và bắt đầu mình tool nó sẽ chạy tự động này. Đấy, anh chị có thể thấy đấy. Đấy, anh chị chờ phần mềm nó hoàn tất tất cả các thay đổi tên, thay đổi ID là xong. Và có một lưu ý ở đây là phần mềm có thể mở nhiều cửa sổ một lúc nha anh chị. Thì đó là hành vi bình thường khi chạy hàng loạt thôi, thì nhìn con nó sẽ thích mắt hơn. Mọi người nhìn vào thì thấy mình chạy ở, ông này nhìn chạy cũng chuyên nghiệp. Đấy, anh chị có thể thấy nó tự nhập này, đấy, rồi mình tự đăng nhập này. Đây em chỉ đây em đổi tên rồi, một tuần em chưa đến một tuần nên em không đổi được, chắc là nó không thay đổi được đâu, cho nên là em cứ tạm tắt đi đã nhá. Thì có một số mẹo vận hành an toàn cho anh chị ấy. Thì thứ nhất là không đổi quá nhiều thiết lập cùng một lúc. Khi mà máy anh chị yếu, anh chị nên test trước 5 đến 10 tài khoản trước để coi coi máy chạy có ổn định không. Và thứ hai là giữ khoảng cách thời gian giữa các lần đổi tên ID để tránh hệ thống kiểm tra TikTok của mình quét. Hệ thống quét, anh chị mà để như kiểu 5 đến 10 giây hoặc là 1 đến 2 giây thì nó đổi nhanh quá, như thế là sẽ khiến cho TikTok nó quét là nick của mình đang có hành vi xấu, thì sẽ giảm đề xuất kênh của mình thôi, nó sẽ ảnh hưởng xấu đến kênh của mình. Thứ ba là luôn lưu danh sách cũ, vì là anh chị cứ lưu lại danh sách cũ để anh chị có thể thay đổi lại khi mà anh chị cần. Thứ tư đó là nếu cần seeding comment hoặc livestream thì anh chị nên dùng tên tiếng Việt dễ đọc, tránh chuỗi ký tự lạ để tăng tính xác thực khi có mắt xem livestream của mình. Kết luận lại ấy, thì việc dùng phần mềm bên em đổi tên ID hàng loạt giúp anh chị chủ động quản lý tài khoản hơn, đặc biệt là khi cần dùng nhiều tài khoản cho chiến dịch comment hay live stream. Tuy nhiên cần tôn trọng giới hạn của TikTok như là một số lưu ý em nhắc ở đầu video ấy, và chạy thử quy mô nhỏ trước khi chạy lên các quy mô lớn hơn, nhiều tài khoản hơn và đổi hàng loạt nhiều hơn. Nếu anh chị cần tư vấn chi tiết theo bộ tài khoản cụ thể thì vui lòng để lại liên hệ qua số điện thoại hiển thị trên màn hình. Em sẽ hướng dẫn từng bước theo tình huống thực tế. Dạ vâng. Video của anh đến đây là hết rồi, thì xin chào anh chị và hẹn gặp lại anh chị ở một video tiếp theo.